Ui giời. Chào anh em nhá. Và cậu hai quả ghế game. Hôm nay tôi có cái quả ghế game này, dự tính là lắp lên lắp ra đều đều này. Đấy, đây là con ghế gaming nhá. Nhưng hiện tại là nó đang hơi to này. Và thừa cái chân này, thừa hai cái để tay này. Thì giờ anh em chúng tôi sẽ bỏ chân này, cắt hai tay cái đi để đặt nó lên con xe kia. Đây, trên này là chúng tôi đã cắt một cái để thử rồi. Đây thì sẽ cắt hai tay nó đi này, bỏ chân này. Bỏ chân thì là sẽ gắn nó lên như này. Thấy thử một cái ok thì giờ tôi sẽ quay cho các bạn xem là quá trình tháo cái này. Tay. Con ốc đấy, ghế này nó có 4 cái tai bắt ốc này. Tháo nó ra là tháo được cái chân này. Hiện tại mình tháo xong thì mình đang có nhu cầu là bán hai cái chân nội inox này nhá. Inox này là dày, nó phải tầm độ ly 6, ly 4, ly 4 chắc ly 4 rồi. Giữ lại cái ghế này thôi. Cả hai cái tay xanh này cũng bán luôn. Cắt luôn này. Rồi giờ cắt một phát ở đây. Một phát ở đây. Rồi, cắt một phát ở đây. Dân vào anh ạ. Lên xe thôi. Hai con ghế. Đấy, ghế đã lên xong. Chết rồi.
Đây là xe Daewoo. Đây về được bằng số 1 này. Cái gì em? Đang đi về được số 1. Sao? Tưởng đã đi về số 1 bình thường là... Cái xe này đang đi về số 1 được. À mò ấy. Thế mới sợ đây. Ừ. Thế là lỗi à? Cả ngã êm nhỉ? Đằng nào cũng được anh. Ê, lên núi, đang lên núi đấy. 125 trên số 3, thế mà vẫn khỏe. Á? Số 3 vẫn khỏe. 125 cơ mà. Ôi, cái nhìn càng A sướng không? Ui, Quá tuyệt vời, nhìn này. Nhìn nó rất rất đẹp. Ôi trời. Đấy. Phải làm cao lên này mới đẹp này. Nó mới êm này. Hai càng A cái bộ zin của nó để sát nhau ấy, không được như này luôn. Ôi trời ơi, nhìn này. Đi ngắm hoàng hôn anh em nhá. Đồ đẹp chưa nhỉ? Ui giời. Đi thoải mái. Thế thì em này lấy xe điện kéo về. Kia có máy cày kia, chắc máy cày kéo về. Lựa lên, lựa lên. Đây là hậu duệ mặt trời nhá. Và bây giờ anh ấy sẽ thử sức phi xuống cái dốc này. Tuyệt vời.
bãi này test xe quá tuyệt vời. Đấy, anh ơi, tối nay lại có cái đi chơi rồi.